ta có điểm chung, cho nên một số người trong chúng ta đây có thể nói và có thể hiểu được tiếng Nga. Vì vậy cho nên có thể không chỉ nói tiếng Anh mà còn nói bằng tiếng Nga được nữa. And I would like to thank you very much for this opportunity to talk to you today. Tôi cảm ơn các bạn rất là nhiều cho phép tôi có cơ hội ngày hôm nay được nói chuyện cùng với các bạn. And to introduce our organization, the International Christian Embassy Jerusalem. Để giới thiệu với các bạn về tổ chức của chúng tôi, đó là tổ chức có tên là Đại sứ quán Cơ đốc tại Jerusalem. And also to speak about how we understand the times in which we are living. Và tôi cũng sẽ nói về việc làm thế nào để chúng ta có thể hiểu về cái thời kỳ mà chúng ta đang sống đây. So I would start by mentioning some of the main biblical phrases or verses that govern our understanding of Israel. Tôi cũng muốn bắt đầu bằng việc nói tới một số những cái câu, một số những cái phân đoạn kinh thánh là những câu mang tính chất hướng dẫn cho cái cách hiểu của chúng ta về Israel. And I'll start by following up on the introduction of ICJ that was already mentioned, where my predecessor spoke about the goals and the mission. Tôi cũng bắt đầu bằng việc tiếp theo cái phần giới thiệu mà các nãy người giới thiệu đã nói về tổ chức của chúng tôi, về tôn chỉ, về sứ mệnh của tổ chức. The International Christian Embassy was founded by a group of people who prayed. Và có thể nói rằng là Đại sứ quán Cơ đốc nhân quốc tế ở tại Jerusalem là được thành lập bởi một số những con người đã có tâm tình cầu nguyện. And we consider ourselves a prayer movement first of all. Và trước tiên thì chúng tôi coi mình là một cái phong trào cầu nguyện. I have the privilege of serving on a staff in Jerusalem since the summer of 2017. Since summer 2017, I serve on the staff in Jerusalem. Tôi có vinh hạnh được là nhân sự của cái tổ chức này bắt đầu vào mùa hè năm 2017. There are about 44 people currently working in our headquarters in Jerusalem. Và hiện tại bây giờ có khoảng 44 người đang làm việc trong trụ sở của tổ chức của chúng tôi ở tại Jerusalem. And we meet 3 times a week, Monday, Wednesday, Friday, for prayer. Và cứ mỗi một tuần thì chúng tôi gặp nhau 3 lần trong một tuần để cùng cầu nguyện chung với nhau vào buổi sáng. So 3 times a week we start our working day by praying together for 1 hour. 3 lần trong một tuần như vậy, chúng tôi bắt đầu cái ngày làm việc của mình bằng việc dành với nhau 1 tiếng để cùng cầu nguyện. And every Wednesday we pray even during the summer, the lunch break and in the afternoon. Và thứ tư thì chúng tôi cũng cầu nguyện vào thời gian trưa và thời gian buổi chiều nữa. And every first Wednesday in a month we pray and fast together. Và mỗi một thứ hai của đầu tháng thì chúng tôi kiêng ăn cầu nguyện cùng với nhau. And we also started a few years ago an initiative called Isaiah 62. Và cách đây một thời gian chúng tôi cũng bắt đầu một cái sáng kiến. Cái sáng kiến đã được gọi là Esai 62. Which is based on the verses from Isaiah 62. Tức là cái sáng kiến được dựa trên một cái câu kinh thánh ở trong sách Esai chương 62. On the walls of Jerusalem I have set watchmen. Về tường thành tại Jerusalem. It's Isaiah 62 verses 6 and 7. Trong Esai chương 62 câu 6 và câu 7. I have set watchmen on your walls, O Jerusalem, they shall never hold their peace day or night. Trong đó nói rằng hỡi Jerusalem, ta đã đặt các vọng canh trên thành ngươi, cả ngày và đêm chúng nó chẳng hề im lặng. You who make mention of the Lord, do not keep silent and give him no rest until he establishes and makes Jerusalem a praise in the Hỡi các earth. ngươi là kẻ nhắc nhở Đức Giê-hô-va chớ có nghỉ ngơi chút nào, đừng để Ngài an nghỉ cho đến chừng nào đã lập lại Jerusalem và dùng nó làm sự ngợi khen trong cả đất. We encourage people all over the world to pray with us. Chúng tôi khích lệ mọi người khắp nơi trên thế giới cùng cầu nguyện với chúng tôi. And that invitation goes out to you as well. Và đây cũng là lời mời đến với các bạn nữa. You can join our initiative and you will be receiving a prayer letter every month with specific points to pray for. Các bạn có thể tham dự cùng với cái sáng kiến của chúng tôi, và các bạn sẽ nhận được, nếu mà đăng ký thì sẽ nhận được cái thông tin hàng tháng. Và trong cái tờ thông tin đó nó có những cái điểm nhất định để cầu nguyện cho Israel, cầu nguyện cho Jerusalem.
So, yes, you can see it on our website. Vâng, các bạn có thể nhìn thấy trên cái trang web của chúng tôi. The prayer wave is another initiative connected to prayer. Sóng cầu nguyện cũng là một cái sáng kiến khác nữa, cũng có liên quan đến sự cầu nguyện. And the vision is to have people who pray in each time zone at the rising of the sun. Yeah. Và cái ý tưởng ở đây đó là để cho có những cái người cầu nguyện khi mà mặt trời, khi mà vừa bình minh ấy, thì đều có người cầu nguyện. Tùy từng cái múi giờ khác nhau thì đều có người cầu nguyện cả. We already found people who pray in 21 time zones. Và chúng tôi đã tìm được người để cầu nguyện trong vòng 21 múi giờ tất cả rồi. So soon as the sun rises in the east and goes all over the globe throughout the day. Có nghĩa là từ lúc mà mặt trời mọc lên ở phía đông, đúng không ạ, vào lúc bình minh cho đến lúc mà lặn hoàng hôn ở phía tây. There's going to be a tsunami of prayer, a prayer wave. Thì dường như là có cái cơn sóng thần, sóng của sự cầu nguyện vậy, liên tục như vậy dâng lên với Chúa cho Israel. So you are welcome to join. Và rất là chào đón các bạn để tham dự sự cầu nguyện này. So let me go back to the beginning. As these people who lived in Jerusalem from different nations in 1980, as they prayed. Và tôi xin phép quay trở lại từ lúc điểm ban đầu, khi mà có những người từ nhiều dân tộc khác nhau đã sống ở tại Jerusalem vào những năm 1980 đó, khi mà họ bắt đầu cầu nguyện. They felt it was a time to start doing something practical towards the Jewish people. Và cầu nguyện như vậy vào năm 1980 thì họ cảm nhận rằng là đã đến lúc để họ bắt đầu một cái điều gì đó thật là thực tế để làm cho người Do Thái. And they felt that the good verse upon which to build this ministry is found in Isaiah chapter 40. Và họ tìm thấy, họ thấy rằng là có một cái câu kinh thánh rất tốt để làm cơ sở, làm cho cho những cái hoạt động này, đó là trong sách Ê-sai chương 40. It starts in verse 1 with the sentence, "Comfort ye my people, says your God." Trong đó, trong phần đầu câu 1 có nói như thế này là hãy yên ủi dân ta. Speak tenderly to Jerusalem and cry to her that her warfare is ended, that her iniquity is pardoned, that she has received from the Lord's hand double for all her sins. Hãy nói cho thấu lòng Jerusalem và rao rằng sự tranh chiến của nó đã chọn, tội lỗi của nó đã được tha, nó đã chịu gấp 2 từ tay Đức Giê-hô-va vì các tội mình. A voice crying in the wilderness, prepare the way of the Lord, make straight in the desert a highway for our God. Có tiếng kêu rằng hãy mở đường trong đồng vắng cho Đức Giê-hô-va, hãy ban bằng đường cái trong đất hoang cho Đức Chúa Trời chúng ta. So we understand ourselves as this voice which speaks to the Jewish people and which by our action prepares the way for the Lord. Và chúng tôi tự coi mình giống như là cái tiếng kêu này, tiếng kêu để nói với những người Do Thái và giống như là chuẩn bị đường cho Chúa vậy. This verse, comfort ye my people, says your God, also implies that we believe that the Jewish people still has a significance in God's plan. Và cũng cái câu nói rằng hãy yên ủi dân ta, khiến chúng tôi tin rằng người Do Thái vẫn có một vai trò rất quan trọng trong cái kế hoạch của Chúa. Because when God says comfort my people, by my people, we understand the people of Israel, the Jewish people. Vì khi ở đây Chúa nói rằng hãy yên ủi dân ta, thì chúng tôi hiểu rằng dân ta ở đây là Đức Chúa Trời đang ám chỉ dân của Ngài, tức là người Do Thái, người Israel. But at the same time, God speaks to someone. He has an audience. He speaks to someone who can hear his voice. Nhưng đồng thời rõ ràng là Đức Trời đang nói với một cái nhóm người nghe ở đây, là những người đang nghe được tiếng của Chúa, và Chúa nói với họ rằng hãy yên ủi dân của Chúa. And this is the Christian church from all the nations. Và chúng tôi tin rằng cái nhóm người mà Chúa đang nói tới đây đó chính là chúng ta, chính là những cơ đốc nhân ở khắp nơi từ tất cả các dân tộc. So we believe that the prophecy of Isaiah 40 is for this day. Và chúng tôi tin rằng như vậy cái lời tiên tri ở trong Ê-sai chương 40 câu 1 câu 2 này, đó là cho thời nay của chúng ta. When there is a people all around the world who listens to God's voice and who obeys God, khi có những con người ở khắp nơi trên thế giới nghe được tiếng Chúa và vâng lời Chúa, who are able to comfort the people of Israel, the Jewish people. Là những người có thể an ủi dân Israel, dân Do Thái, dân của Chúa.
because the time has arrived for the Jewish people to be comforted and to listen to God's voice again. Bởi vì thời điểm đã đến để người Israel được an ủi và người Israel lại được nghe tiếng Chúa một lần nữa. So today God has His people all around the world, and by our action it will have impact on the Jewish people. Bởi vậy ngày nay Đức Chúa Trời đang có dân của Ngài khắp nơi trên thế giới, và bởi hành động của chúng ta sẽ tác động trên dân Israel của Ngài. Paul says in Romans 11:25 that Israel was hardened in part until the full number of the Gentiles has come in. Như Phaolô có nói ở trong sách Roma chương 11 câu 25 rằng một phần dân Israel bị cứng lòng cho đến khi số dân ngoại được thêm vào cho đầy đủ. That means that there is a connection between the Gentile Christians and the spiritual condition of the state of the Jewish people. Điều đó có nghĩa là có một cái sự kết nối giữa các cơ đốc nhân dân ngoại với lại tình trạng thuộc linh của người Israel. When there is enough Gentile Christians all around the world, they can do something to influence the spiritual condition of the Jewish people. Và như vậy thì các cơ đốc nhân ở khắp nơi trên thế giới có thể làm một điều gì đó để tác động trên tình trạng thuộc linh của dân Do Thái. And this is the voice in the wilderness that prepares our action is the voice that prepares the hearts of the Jewish people. Và những hành động của chúng ta giống như là cái tiếng kêu vậy, ở trong đồng vắng tiếng kêu để chuẩn bị lòng cho người Israel. Maybe I would now start with a little of our understanding of why Israel or the Jewish people is still relevant to today. Có lẽ bây giờ là đúng thời điểm để tôi chia sẻ một chút về việc tại sao chúng ta tin rằng là người Israel vẫn có quan hệ ngày hôm nay, vẫn là một cái điều gì đó quan trọng ngày hôm nay. When God called Abraham in Genesis 12, Khi Đức Chúa Trời gọi Abraham ở trong Sáng Thế Ký chương 12, He said, I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you, and in you all the families of the earth shall be blessed. Ngài có nói rằng ta sẽ ban phước cho kẻ nào chúc phước cho ngươi, rủa xả kẻ nào rủa xả ngươi, và bởi ngươi mà các chi tộc trên thế gian đều sẽ được phước. And I would emphasize this part, in you, in Abraham, all the families of the earth shall be blessed. Tôi sẽ nhấn mạnh cái chỗ mà Chúa nói ở đây, đó là bởi ngươi, trong ngươi mà các chi tộc nơi thế gian sẽ được phước. That means that when God called Abraham, he already had in mind the salvation of all the world, of all of us. Khi mà Chúa nói rằng các chi tộc nơi thế gian sẽ nhờ Abraham mà được phước, chứng tỏ là khi mà Chúa gọi Abraham thì trong tâm trí của Chúa, Ngài đã nghĩ đến tất cả các chi tộc trên thế gian, tất cả các đất nước trên thế giới. And indeed, we have received the blessing of knowing God through Israel. Và thực sự là chúng ta đã nhận được cái phước hạnh được nhận biết Chúa là qua Đức Chúa Trời của Abraham. We received the word of God through the Jewish people, and we received the Messiah through the Jewish Chúng ta people. nhận được lời của Đức Chúa Trời qua người Israel. Chúng ta cũng nhận được đấng Messiah, đấng là thuộc về người Israel. So God chose the Jewish people to become his instrument, his vehicle to bring salvation to the world. Như vậy Đức Chúa Trời đã chọn người Israel giống như là cái công cụ của Ngài để đưa sự cứu rỗi đến cho thế giới. And this is already a first reason for us to be thankful to the Jewish people. Và cái đó cũng đã là lý do đầu tiên cho chúng ta, để chúng ta cần phải có sự biết ơn với người Israel. And the New Testament tells us that we should never forget this. Và Tân Ước nhắc nhở chúng ta rằng chúng ta đừng bao giờ quên điều đó. Paul says in Ephesians 2:11-13, Chẳng hạn như Phaolô có nhắc trong Ephesos chương 2 câu 11 đến câu 13. therefore remember that you once Gentiles in the flesh who are called uncircumcision by what is called the circumcision made in the flesh by hands, that at that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants of promise, having no hope and without God in the world. Trong đó nói rằng vậy hỡi em, trong xác thịt bởi tay người ta. Câu 12, trong thuở đó anh em không có đấng Christ, bị ngoại quyền công dân trong Israel,
chẳng dự vào giao ước của lời hứa. Ở thế gian không có sự trông cậy và không có Đức Chúa Trời. But now in Christ Jesus, you who were once far off have been brought near by the blood of Christ. Câu 13. Nhưng Chúa Giêsu Christ, anh em là kẻ ngày trước cách xa, hiện nay đã nhờ huyết đấng Christ mà được gần rồi. So we are told to be thankful, and this is one of the motivations when it comes to our relationship with the Jewish people. Như vậy ở đây cũng nhắc chúng ta rằng cần phải nhớ lại điều đó, hay cần phải biết ơn. Và đây cũng đã là lý do đầu tiên để khiến cho chúng ta cần có cái mối quan hệ với lại người Israel. Now there are theories that say that of course the Jewish people have brought the Messiah, and through him we have been blessed and the salvation has gone out to all the world. Vâng, như chúng ta thấy đó, như có người nói rằng là nhờ qua người Israel, đúng không ạ, mà đấng Messiah đến, và đấng Messiah nhờ đó mà chúng ta được sự cứu rỗi, vì dân Israel cứng lòng không tiếp nhận đấng Messiah, và sau đó đấng Messiah được lan truyền cho tất cả thế giới. But there is a teaching in the church for years that with Jesus and with the rejection of Jesus by the Jews were rejected and they are no longer people of God, and the church replaced what used to be Israel. Mặc dù vậy nhưng mà trong lịch sử hội thánh đã có một cái sự dạy dỗ rằng vì cớ người Israel khước từ đấng Christ, cho nên dân Israel bây giờ bị Chúa khước từ, và hội thánh bây giờ đã thay thế cho vị trí của người Israel. Well, I have to say that we reject this replacement theology. Và tôi cũng phải nói rằng chúng ta bây giờ khước từ cái thần học thay thế đó, chúng ta không đồng ý với thần học đó. And we recognize that this teaching of contempt, as it was also called, has brought much suffering to the Jewish people by the church in the history. Vâng. Và chúng ta cũng phải nhìn nhận rằng cái sự dạy dỗ mang tính chất coi thường người Israel đó cũng đã dẫn đến cái sự đau khổ rất nhiều, gây ra rất nhiều đau khổ cho người Israel. But mainly we don't see this in the Bible. To the contrary, we see that Paul says something opposite. Nhưng mà cái lý do chủ yếu khiến cho chúng ta khước từ cái thần học thay thế đó là bởi vì chúng ta không nhìn thấy cái thần học đó ở trong Kinh Thánh. Thực ra chúng ta còn nhìn thấy điều ngược lại. In Romans 11:28 and 29, Paul says, chẳng hạn trong Roma chương 11 câu 28 câu 29, Phaolô có nói about the Jewish people in the flesh that concerning the gospel they are enemies for your sake, but concerning the election they are beloved for the sake of the fathers. For the gifts and the calling of God are irrevocable. Khi nói về người Israel đó thì Phaolô viết thế này: nếu luận về tin lành thì họ, tức là người Israel, là nghịch thù bởi cớ anh em. Còn luận về sự lựa chọn thì họ được yêu thương bởi cớ các tổ phụ. Câu 29, vì các sự ban cho và sự kêu gọi của Đức Chúa Trời chẳng hề đổi lại bao giờ. God's calling is irrevocable. Ở đây nói rằng là sự kêu gọi của Đức Chúa Trời chẳng hề đổi lại bao giờ. This is a very important point because it points to the character of God. Đây là một cái điểm rất quan trọng bởi vì nó cho chúng ta thấy, nó chỉ cho chúng ta thấy về tính cách của Đức Chúa Trời. God is not like man who would lie. Đức Chúa Trời không phải giống như con người là loài nói dối. If God makes a promise and even an oath, he does not go back to on his word. Nếu như Đức Chúa Trời đã làm một lời hứa thì Ngài không bao giờ mà lại không giữ lời của Ngài. And essentially this replacement theology makes God a liar. Cho nên nếu mà về bản chất mà nói, có thể nói rằng nếu như chúng ta tin cái thần học thay thế thì cái thần học thay thế là thần học mà đang coi Đức Chúa Trời là người nói dối. On the contrary, God is faithful. Nhưng mà ngược lại, chúng ta hiểu rằng Đức Chúa Trời là đấng thành tín. And his faithfulness is the very foundation of our own faith. Và sự thành tín của Ngài cũng chính là cái nền tảng cho đức tin của chính chúng ta. When God says something, we can be certain that he will never change his mind. Khi Đức Chúa Trời nói một điều gì đó thì chúng ta có thể chắc chắn rằng Ngài không bao giờ đổi ý. And we find it in the book of Hebrews very clearly, chapter 6. Và như chúng ta nhìn thấy một cách rất là rõ ràng ở trong thư Hebrew chương 6. First in verse 13, when God made a promise to Abraham, because he could swear by no one greater, he swore by himself. Ở trong Hebrew chương 6 câu 13 nói thế này: khi Đức Trời hứa cùng Abraham và vì không thể chỉ đấng nào lớn hơn.
So what God said to Abraham was really meant as something solid, something on which we can stand. Nên Ngài chỉ chính mình Ngài mà thề với người rằng. Như vậy chúng ta thấy rằng cái điều mà Đức Trời nói với Abraham là điều vô cùng chắc chắn, là điều mà chúng ta có thể trông cậy vào đó. The author of the book of Hebrews continues from verse 17. Tác giả của Hebrew tiếp tục trong câu số 17 thế này. Thus God, determining to show more abundantly to the heirs of the promise the immutability of his counsel, confirm it by an oath, that by two immutable things in which it is impossible for God to lie, we might have strong consolation. Đức Chúa Trời cũng vậy muốn càng tỏ ra cho những kẻ hưởng lời hứa, biết ý định Ngài là chắc chắn, không thay đổi, thì dùng lời thề, câu 18, hầu cho nhờ hai điều chẳng thay đổi đó, và về hai điều ấy Đức Chúa Trời chẳng có thể nói dối, mà chúng ta tìm được sự yên ủi lớn mạnh. So we have strong consolation in what God told Abraham. Như vậy chúng ta có được sự yên ủi lớn mạnh trong những cái điều mà Đức Chúa Trời đã nói với Abraham. And God went as far as possible to make it absolutely clear that he will never ever change his mind. Như vậy chúng ta thấy rằng Đức Trời cũng đã làm hết sức có thể để cho chúng ta thật rõ ràng, thật chắc chắn rằng Chúa không hề đổi ý. And this is the assurance of our own salvation. This is the anchor of our soul. Và đây là sự đảm bảo chắc chắn cho sự cứu rỗi của chính chúng ta. Có thể nói đây chính là cái neo cho linh hồn của chúng ta. So this is the basis of why we believe that Israel still has a place in God's plan. Vậy đây chính là cái cơ sở cho niềm tin của chúng ta. Tại sao chúng ta tin rằng là Israel vẫn có một vai trò quan trọng trong kế hoạch của Chúa? Even though the Israel as Jewish people were hardened for a time, for a period. Mặc dù là người Israel, người Do Thái có thể bị cứng lòng trong một cái giai đoạn nhất định. Now, if we want to see in which time we live, I would like to show you one way how we can read it from the Bible, how we can understand it from the Bible. Nếu như chúng ta muốn hiểu là chúng ta đang sống trong cái thời kỳ như thế nào, tôi cũng muốn chỉ cho các bạn thấy một chút từ cái điều trong Kinh Thánh. Làm thế nào để nhận biết thời và kỳ. There are different times and seasons. We all know it. Tất cả chúng ta đều biết rằng có những cái thời kỳ khác nhau. And Jesus tells us an important way how we can discern the times and seasons. Và Chúa Giêsu cho chúng ta biết một cái cách quan trọng làm thế nào để chúng ta có khả năng phân biệt thời và kỳ. For instance, Matthew 24:32, he says this. Chẳng hạn trong Ma-thi-ơ chương 24 câu 32, Chúa nói như thế này. From the fig tree, learn its lesson. As soon as its branch becomes tender and puts out leaves, you know that the summer is near. So also, when you see all these things, you know that he is near. Hãy nghe lời ví dụ về cây vả. Vừa lúc nhành non lá mới đâm thì các ngươi biết mùa hạ gần tới. Cũng vậy khi các ngươi thấy mọi điều ấy, khá biết rằng con người gần đến, Ngài đương ở trước cửa. We all can see the nature. We can monitor the signs of the spring or the winter coming, and we know that the season is coming. Tất cả chúng ta đều có khả năng quan sát thiên nhiên, đúng không ạ? Và chúng ta cũng nhận biết thời kỳ. Chẳng hạn nhìn hoa đào, chúng ta thấy rằng mùa xuân sắp đến. You have a different climate, you have a different set of circumstances, but we all understand when this or that season is coming. Như người Israel ở đây thì nhìn vào cây vả, chúng ta khí hậu khác nhau cho nên đôi khi thì nhìn vào những cái điều khác nhau. Nhưng mà tóm lại, quan sát thiên nhiên thì chúng ta cũng biết là thời và mùa và kỳ nào đang sắp đến. And in this way we can also understand God's season when we see the different signs. Và trong cách này chúng ta cũng thể hiểu được cái thời kỳ của Chúa khi chúng ta nhìn những cái dấu hiệu khác nhau. And when seasons change, it's important to understand, to see the signs of the change coming. Và khi thời kỳ nó thay đổi thì một điều rất quan trọng là chúng ta nhận ra được những cái dấu hiệu của cái sự thay đổi đó. And in the Bible there is one little word which is a signal that a change will be coming. Ở trong Kinh Thánh có một cái từ rất là nhỏ bé thôi, nhưng mà nó cũng ra dấu hiệu cho biết rằng là sự thay đổi đang sắp diễn ra. And I would like to show you a few verses with this word which exemplify what I
Và tôi muốn chỉ cho các bạn thấy một số những cái câu kinh thánh có chứa cái từ này để nó làm nêu bật cái ý mà tôi vừa nói tới. The word is until. For instance, like in Israel has experienced the hardening until the full number. Đó chính là cái từ cho đến khi, cho đến chừng nào. Chẳng hạn cái câu ở trong Roma chương 11 câu 25 đó là dân Israel bị cứng lòng cho đến khi mà số của dân ngoại được đầy trọn. Whenever you hear the word until, you should understand that it is a trigger, a signal, which means that something will change. Khi nào mà các bạn nhìn thấy cái từ cho đến chừng, cho đến khi á, thì đó các bạn nhận thấy rằng đây cũng là một cái dấu hiệu cho biết rằng là sự thay đổi đang sắp xảy ra. I will illustrate this rather abstract idea by a very concrete example. Tôi sẽ minh họa cái khái niệm nó cũng hơi trừu tượng này bằng những cái ví dụ cụ thể. Let's say you arrive in Israel. Who has been to Israel? Giả sử nhé, bây giờ các bạn đến Israel, ai đã từng đến Israel rồi, có thể giơ tay Anyone được không? here? Oh, wow. Ai đã từng đến Israel rồi cũng khá khá đấy chứ nhỉ? So you will understand what I mean, and to the others, I wish that you would soon have also the opportunity to make this experience. Những bạn đã đến rồi thì chắc là sẽ hiểu cái điều tôi sắp nói đây, còn những người mà chưa đến thì tôi cũng hy vọng rằng sắp tới các bạn sẽ có cơ hội để đến Israel. So let's say you arrive in Ben Gurion Airport and you want to go to Jerusalem. Giả sử bây giờ các bạn đến cái sân bay ở tại Tel Aviv đúng không ạ? Và bây giờ bạn chuẩn bị đến Jerusalem. And you are looking for an inexpensive way of transport. Và bạn tìm một giao thông nó rẻ tiền thôi để đến Jerusalem. So I have good news for you. There is one. Và tôi có tin tốt cho các bạn đây, đó là có một cái loại phương tiện rẻ tiền ở đó, tại đó. It is called a share route, which is actually a shared taxi. Tên của nó là share route. Share route, yeah. Vâng, và thực chất nó là một cái loại taxi. Taxi mà đi chung. It's a minibus with 10 seats, and it works like a taxi. You give the address, and they bring you to the exact door where you need to go. Thực ra thì nó cũng giống như là taxi thôi, các bạn đưa địa chỉ và người ta sẽ chở các bạn đến cái địa chỉ mà các bạn cần phải đến. Nhưng mà có thể là cùng chia sẻ với nhau. It's quite useful if you don't know the country. You know, taxi is the best thing, but this taxi is very cheap. Và tất nhiên đó là điều rất là tốt đúng không ạ? Khi các bạn đến một cái đất nước mà bạn đang vô cùng xa lạ, đặc biệt là cái taxi loại hình taxi đó lại rất rẻ nữa. So you tell the driver where you need to go. He loads the luggage. You sit down, and you're happy that soon you will be where you need to Bạn be. chỉ cần nói với lái xe là bạn muốn đi đâu, rồi tự lái xe sẽ sắp xếp đồ đạc cho các bạn. Bạn cứ ngồi lên và lái xe sẽ chở bạn đến tận nơi. But they don't tell you one little thing. Chỉ có điều là họ không nói với bạn một cái chi tiết nhỏ thế này. The bus will not leave until all the seats are full. Tức là cái xe đó nó sẽ không rời đi, không xuất bánh đó, nếu như mà tất cả các chỗ chưa được đầy. So that there are 10 seats. Cho đến khi chỉ đến khi nào mà tất cả mọi ghế hành khách đã đầy đủ rồi á. If you are the first passenger, thì it xe mới might khởi be that you will wait for 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes until other comes. Cho nên nếu như bạn là khách hàng đầu tiên của họ thì bạn có thể phải đợi 10 phút, 20 phút, 30 phút, không biết nữa, cho đến chừng nào mà phải đủ hành khách thì xe mới xuất bến. Sometimes you may be waiting for so long, you feel like you will never move. Đôi khi bạn phải đợi lâu đến mức là bạn nghĩ rằng là chắc là xe này chẳng bao giờ đi mất. You will be stuck there forever. Chắc là mình bị mắc kẹt ở đây mãi mãi mất. Bạn cứ tưởng như vậy. And prayerfully you are looking towards the exit from the terminal, hoping that some other passenger will also come. Và chắc bạn phải vừa ngồi đó vừa thầm cầu nguyện là có ai đó đến cùng, đúng không? Để xe có thể xuất bến nhanh. But the good thing, and that's the magic of the word until, you won't be there forever. Nhưng mà cái điều tốt, và đây thực sự là một cái từ lúc này nó mang tính chất rất là Yes. gọi là thần bí, đúng không ạ? Đó là phép thuật, đúng không ạ? Đó là bạn không ngồi đó mãi mãi đâu. Bạn chỉ ngồi đó cho đến khi mà số hành khách được chọn thôi. Yes, you have to wait, but only until it is full. Đúng là bạn phải đợi thật, nhưng mà đợi cho đến khi mà xe đủ hành khách. And then the engine starts and you go. Hành khách đủ rồi á, thì xe sẽ khởi động và bạn sẽ được xuất bến. Fulfillment of this until condition triggers a change. Đó, khi mà cái điều kiện đó được đáp ứng cho đến khi đó thì là hoàn cảnh của bạn sẽ thay đổi, xe sẽ xuất bến. And the Bible is full of the great story of the restoration of the Jewish people. Và chúng ta thấy rằng Kinh Thánh đầy những cái câu chuyện về sự phục hồi người Israel. And we can find several untils, several conditions which God put there and which signify
that he would do something when this until is completed. Và Kinh Thánh có chứa vài chỗ, trong đó có cái từ cho đến chừng, cho đến khi đó. Có nghĩa là đó là những cái điều kiện. Và khi những điều kiện đó được đáp ứng rồi thì Chúa sẽ bắt đầu một điều mới. Like in the verse that we already heard about the hardening of Israel until the full number of the Gentiles. Chẳng hạn như câu Kinh Thánh mà chúng ta đã nghe trong Roma chương 11 câu 25 đó là dân Israel sẽ bị cứng lòng cho đến khi số của dân ngoại được đầy đủ. The Gentiles started to come into the kingdom of God when Jesus opened this new way by his death and resurrection. Chúng ta hiểu rằng là người ngoại được bắt đầu vào trong nước Đức Chúa Trời khi Chúa Giêsu bắt đầu mở đường cho họ qua sự chết và sự phục sinh của Ngài. The treasure of the presence of God and the word of God was no longer only for the Jewish people, but Jesus destroyed the barrier. Và cái điều quý báu về việc về vương quốc của Đức Chúa Trời và lời của Đức Chúa Trời đó bây giờ không chỉ bị đóng cho người Israel nữa, mà Chúa Giêsu đã mở cho tất cả các dân. The gospel started to spread from Jerusalem to other nations. Bởi vì như chúng ta thấy đã tin mừng đã bắt đầu được lan truyền từ Jerusalem đến với các dân khác. And over the hundreds of years, it literally reached the farthest ends of the world. Và chỉ sau vài trăm năm là theo nghĩa đen, tin mừng đó đã được lan truyền đến cùng trái đất. Do you know what is the farthest place from Jerusalem? If you from this point on the các bạn có biết là cái nơi xa nhất gọi là cùng trái đất đi, mà nếu mà chúng ta tính lấy cái điểm quy chiếu là Jerusalem thì cái nơi xa nhất là đâu không? If you put a needle through the globe from Jerusalem, it would end on the other side somewhere in the Pacific Islands. Nếu mà chúng ta lấy một cái kim chúng ta xuyên, đúng không ạ, từ Jerusalem chúng ta xuyên qua cái quả cầu tức là trái đất của chúng ta đấy, thì nó đi đến một cái điểm nào đó ở biển Pacific Islands, Fiji, and một đảo nào đó Islands. thuộc Thái Bình Dương, có thể là Fiji hay là một cái đảo nào đó thuộc Thái Bình Dương. And we know that the missionaries reached Fiji and other islands around 150 years ago. Và chúng ta hiểu rằng là các giáo sĩ đã đến chinh phục được cái đảo Fiji là khoảng cách đây 150 năm. Nghĩa là đến cùng trái đất rồi đấy ạ. And also, during the last decades, the gospel has been very powerfully at work in many nations of the world. Đồng thời cũng trong những thập niên vừa rồi, chúng ta thấy rằng là tin lành đã được lan truyền một cách rất là tích cực, một cách rất là nhanh chóng cho nhiều sắc dân trên thế giới. Never before in the history of the church have so many people been brought into the kingdom of God like in the last century. Chưa bao giờ trong lịch sử thế giới, trong lịch sử nhân loại mà cái số lượng người và số lượng sắc dân được đưa vào trong nước của Chúa nhiều như vậy so với thế kỷ vừa qua. The gospel is changing whole nations. Thực sự là tin lành đang thay đổi cả những dân tộc. Just look at South Korea. There were a few Christians after about 70 years ago. Chẳng hạn chỉ cần nhìn vào Hàn Quốc thôi, chúng ta biết rằng số lượng cơ đốc nhân rất ít. Nếu mà cách đây 70 năm chúng ta thấy số lượng cơ đốc nhân còn rất ít. Today there are more than 30% of born again believers in Korea. Nhưng ngày nay có những số liệu cho biết rằng có khoảng đến hơn 30% dân Hàn Quốc được tái sinh. And probably the largest churches in the world. Và chúng ta thấy là có những hội thánh đông nhất trên thế giới đang nằm tại Hàn Quốc. In Latin America, many countries have large populations of born again believers. Rồi tại châu Mỹ Latin chẳng hạn cũng có nhiều đất nước mà trong đó cái lượng cơ đốc nhân được sinh lại đó rất là lớn. The reason why Guatemala became the second country to move its embassy to Jerusalem recently. Lý do tại sao mà Guatemala lại là đất nước thứ hai sau Hoa Kỳ chuyển đại sứ quán của mình về Jerusalem Was that the president of Guatemala? Đó chính là bởi vì tổng thống của Guatemala, The president is himself a born again believer, and bản thân ông tổng thống là một cơ đốc nhân được tái sinh. there are almost 50% of population who are evangelicals. Và khoảng gần 50% dân số của Guatemala là cơ đốc nhân được tái sinh. We have seen Africa changing. Rồi chúng ta cũng nhìn thấy châu Phi đang thay đổi. In many countries, government ministers and presidents are believing Christians. Ở tại đó có nhiều những cái người thủ tướng, những tổng thống là những cơ đốc nhân được tái sinh. The great vision of Reinhard Bonnke that Africa will be saved is bringing fruits. Cái khải tượng rất lớn của nhà truyền đạo Red Bunker là châu Phi được cứu, và cái khải tượng đó đang sinh ra kết quả.
In Papua New Guinea, there are so many Christians that they recently decided in the parliament that they will change their national symbol. Ở tại Papua New Guinea chẳng hạn, số lượng cơ đốc nhân nhiều đến mức là gần đây tại quốc hội họ đã quyết định là họ sẽ thay đổi cái symbol, right? Cái biểu tượng của quốc hội, Instead of của dân tộc. Instead of the traditional totem pole, they chose the Bible. Thay vì what is it? The totem pole, some kind of a traditional. Thay vì cái biểu tượng trước đây là một cái biểu tượng mang tính chất truyền thống của Papua New Guinea, thì bây giờ họ đã chọn kinh thánh là biểu tượng. They are now saying that they are bowing before the God of Israel. Bây giờ họ đang nói rằng họ đang quỳ lạy trước Đức Chúa Trời của Israel. There are marvelous stories you can hear from all corners of the world. Có những câu chuyện rất là kỳ lạ các bạn có thể được nghe từ khắp các nơi trên thế giới. And the most precious to me is what God is doing among the Arab people. Và có lẽ điều quý báu nhất mà đối với tôi khi được nghe đó là điều mà Đức Trời đang làm giữa vòng những người Ả Rập. In the Arab nations, most of which are still technically at war, a state of war with Israel. Ở tại rất nhiều quốc gia Ả Rập mà nếu mà nói về mặt kỹ thuật mà nói thì nhiều quốc gia đó, nhiều đất nước đó vẫn là đang ở trong tình trạng chiến tranh đối đầu với lại người Israel. Jesus is appearing to Muslims in visions and dreams. Nhưng mà tại đó Chúa Giêsu lại hiện ra trong giấc mơ với rất là nhiều những người Hồi giáo. They are coming to the Lord. Họ đang đến với Chúa. And when they do, something happens in their hearts. Và khi họ làm điều đó thì một điều gì đó xảy ra trong lòng của họ. The Lord takes away the hatred. Chúa cất bỏ đi sự thù hận. Takes away the revenge. Chúa cất bỏ đi cái tinh thần báo thù. And plants to their hearts love for the Jews. Và Ngài đặt vào trong lòng họ tình yêu với người Do Thái. There's a story, I personally met this man who used to serve as a sniper in Arafat's army. Có một câu chuyện mà cá nhân tôi được nghe, tôi biết cái người đó. Anh này trước đây từng phục vụ như là một sniper là người gì? And actually he killed many Jews. Cái gì? Lính bắn tỉa, vâng, lính bắn tỉa trong quân đội của Arafat, Palestine. Yeah. And many years later he came to the Lord and he says that in the moment when he accepted Jesus. Và sau đó anh đến với Chúa và anh ấy nói rằng là vào chính cái thời khắc khi anh tiếp nhận Chúa Giêsu, He fell to his knees, he was filled with the Spirit. khi anh quỳ gối xuống, anh được đầy dẫy Thánh Linh. And he heard himself praying for the Jews. Và anh tự nghe thấy mình đang cầu nguyện cho người Do Thái. That came as a real shock because in his old life he had the motto, the only good Jew is a dead Jew. Và đối với anh, chính anh cảm thấy sốc với điều này, tại vì trong cái quá khứ của anh ta thì chỉ có những người Do Thái tốt, chỉ lấy người Do Thái đã phải chết rồi thì mới tốt. And now the new spirit in him started interceding for the Jews. Nhưng mà bây giờ tự nhiên có một cái linh mới ở trong anh khiến cho anh bắt đầu cầu thay cho người Do Thái. A few weeks ago, a friend went to Egypt. Cách đây ít tuần có một người bạn của tôi đến Ai Cập. And he has many Christian friends in Egypt, and he said, never before have I heard Arabs encouraging Arabs to pray for Israel. Anh có nhiều người bạn cơ đốc nhân ở tại Ai Cập ở đó, và anh nói rằng chưa bao giờ mà anh nhìn thấy nhiều người Ả Rập lại khích lệ những người Ả Rập là hãy cầu thay cho người Israel như ngày nay. Very clearly and openly. Một cách rất là rõ ràng, một cách rất là cởi mở. And you can imagine what kind of testimony is this for the Jewish people. Và bạn có thể hình dung được là những cái việc như vậy là một cái lời chứng mạnh như thế nào đối với người Israel. When this voice speaking good things comes from the Arab neighbors. Khi những tiếng nói những điều tốt lành cho người Israel mà lại ra từ người Ả Rập. It truly prepares the way for the Lord. Chắc chắn cái đó là việc chuẩn bị hay là mở đường cho Chúa. So we see that the fullness of the Gentiles is slowly coming in. Cho nên chúng ta thấy dân ngoại được đầy trọn, cái sự kiện đó nó đang từ từ đang xảy ra. We don't know exactly when it will be full. Tất nhiên chúng ta không biết chính xác là lúc nào thì là dân ngoại là được chọn. But we can see the signs of the time. Nhưng mà chúng ta có thể nhận thấy cái dấu hiệu của thời và kỳ. We can see this season is coming. Chúng ta có thể thấy rằng cái kỳ đó đang sắp đến. And therefore we can expect
that God would start doing something with the Jewish people again. Và vì vậy cho nên chúng ta có thể chờ đợi rằng Đức Chúa Trời chắc sắp làm một điều gì đó mới với người Israel. The Jews lived for 1800 years scattered all around the world. Chúng ta biết rằng người Do Thái 1.800 năm họ sống tản lạc ở khắp nơi trên thế giới. Their country, the land of Israel, was occupied by foreign powers. Còn đất nước của họ thì bị những cái thế lực các dân khác chiếm đóng. The Jews were not allowed to pray in Jerusalem only one day in a year. Thậm chí người Do Thái không được phép cầu nguyện tại Jerusalem, chỉ được phép cầu nguyện tại Jerusalem một lần trong một năm thôi, một ngày trong một năm thôi. Trước đây là như vậy. It was hard to imagine that this could change. Rất khó để hình dung đến bây giờ rằng cái tình hình có thể thay đổi. Major powers were in power and were occupying the land. Vì chúng ta biết có những thế lực rất là mạnh đang chiếm đóng vùng đất của họ. And the change started about 150 years ago. Và chúng ta hiểu rằng sự thay đổi đã bắt đầu cách đây khoảng 150 năm. About at the same time when the missionaries arrived in Fiji. Cũng là cùng cái khoảng thời kỳ khi mà có những giáo sĩ đặt chân đến Fiji đấy các bạn. Because we should understand there is always a connection between the gospel and the Jewish people. Bởi vì chúng ta cần phải hiểu rằng luôn luôn có một cái sự kết nối, một cái mối liên hệ giữa việc lan truyền tin lành và dân Israel. So what happened about in 1867, a British officer, Sir Charles Warren, found the remnants of the city of David in Jerusalem. Vâng, và cái điều xảy ra vào năm 1867 thì có một quan chức người Anh tên là Charles Warren đã tìm thấy những cái di tích ở thành David ở tại Jerusalem. And today it is normal that there are so many excavations, so many archaeological findings in Israel. When you come, you see this in every place. Nhưng hay là những phần còn sót lại của thành David tại Jerusalem. Ngày nay thì việc chúng ta đến Jerusalem chẳng hạn, chúng ta nhìn thấy những cái di tích khảo cổ và thậm chí là những cái công việc khảo cổ đang diễn ra là cái điều rất phổ biến. So it is hard for us to understand what sensation it caused back then 150 years Cho nên đôi ago. khi chúng ta thấy bây giờ nó phổ biến quá rồi, cho nên chúng ta không hình dung rõ lắm là cái việc mà cái ông này ông khám phá được cái di tích của thành David thời kỳ bấy giờ ấy, thì thực sự là nó đã gây sốc như thế nào. Because that was a time when Charles Darwin published his books on the origin of the species. Bởi vì đó là cái thời kỳ khi mà Charles Darwin cho xuất bản cuốn sách Nguồn gốc các loài về thuyết tiến hóa đó. It was a time when liberal theologians started to say that the Bible is not to be trusted, that this is only a series of myths. Và đó cũng là cái thời kỳ khi mà có những nhà thần học theo phái thần học tự do nói rằng là Kinh Thánh chỉ là tập hợp của những cái chuyện thần thoại và không đáng tin cậy. They claim that there never was a Jewish kingdom in Jerusalem. Thậm chí họ công bố rằng chưa từng bao giờ có một cái vương quốc của người Do Thái ở tại Jerusalem. This was the time of modernity, of science. Đó là cái thời kỳ của hiện đại hóa rồi của sự phát triển như vũ bão của khoa học. And all of a sudden, there was a scientific proof that there was a city of David in ancient Và times chính in trong Jerusalem. cái bối cảnh của rất là nhiều những cái sự nghi ngờ như vậy thì lại có một cái khám phá khoa học trong đó nói rằng phát hiện được di tích của thành David tại Jerusalem. It started a new type of science called the biblical archaeology. Và có thể nói đây là cái sự khởi đầu cho một cái nhánh khoa học mới có tên là khảo cổ kinh thánh. And it also started or sparked interest in this little forgotten piece of the Ottoman Empire called Palestine. Đồng thời nó cũng tạo nên một cái mối quan tâm với một cái vương quốc dường như là một cái vùng xứ sở dường như bị quên lãng lúc bấy giờ, đó là xứ Palestine. European powers all of a sudden wanted to get a foothold in Jerusalem. Và tự nhiên những cái đất nước rất là hùng mạnh ở tại châu Âu bây giờ muốn có chân ở tại Jerusalem. Muốn đặt chân tại Jerusalem. This is the time when the Russian compound and the German and the British and the French and the Italian, they all started to have some quarters in Jerusalem. Và đây cũng chính là cái thời kỳ khi mà bắt đầu người Nga, rồi người Anh, người Pháp, người Ý, họ đều muốn có một cái trụ sở nào đó ở tại Jerusalem. All of a sudden, Jerusalem gained importance. Tự nhiên bây giờ Jerusalem trở nên quan trọng. And there was another response by the Jewish people.
Và- they started to come to the Holy Land. Và cũng còn một điều nữa, cái điều này thì liên quan đến người Do Thái. Đó là người Do Thái bây giờ tự nhiên họ muốn quay trở lại Jerusalem. Most of them came from Russia at the beginning, Lúc ban đầu thì đa số những người Do Thái quay trở lại Israel là từ nước Nga. and they started to live in the land, to cultivate it, and Yeah. to till it. Và họ bắt đầu sống trong cái xứ sở đó, bắt đầu cải tạo đất, bắt đầu nuôi trồng. And also at that time, the Hebrew language was brought to life again. Và cũng trong cái khoảng thời kỳ đó mà ngôn ngữ Hebrew, tiếng Hebrew một lần nữa lại trở nên sống động. Hebrew has always been used as a prayer language, but it was a dead language similar to Latin. Yeah. Tiếng Hebrew trước đó vẫn luôn là một ngôn ngữ được người Do Thái dùng để cầu nguyện. Nhưng mà trong thực tế đời sống hàng ngày thì đó là một ngôn ngữ chết, nó giống như tiếng Latin ngày nay vậy. The Jews who were living in all kinds of lands, they always spoke the language of the land. Người Do Thái sống ở vùng đất nào thì họ nói cái ngôn ngữ của vùng đất đó. They didn't have a common language that would unite them. Họ không có một cái ngôn ngữ chung kết nối giữa những người Do Thái đang sống ở tại những đất nước khác nhau. But God raised one man, one single man, whose name was Eliezer ben Yehuda. Nhưng mà Chúa đã dấy lên một người, chỉ một người thôi. Tên của người này là Eliezer ben Jehuda. And he single-handedly recreated Hebrew as a modern language. Và ông một mình đã tái tạo lại tiếng Hebrew như là một tiếng ngôn ngữ hiện đại. He used the old biblical texts, kept all the meaning, and put a new grammar into that ancient language. Ông sử dụng kinh thánh cổ, nắm bắt được ý nghĩa của những cái câu kinh thánh cổ đó và đưa cái ngữ pháp mới vào trong trong cái ngôn ngữ cổ đó. And he explained the rules for creation of new words, Và ông giải thích cái nguyên tắc để tạo nên những từ mới, which make it possible for the Hebrew language to become modern, to be a living language again. và chính cái đó khiến cho tiếng Hebrew có thể trở thành một cái ngôn ngữ hiện đại, lại là một ngôn ngữ sống động, người thời nay có thể dùng. But the genius of Eliezer was that he kept the whole structure of Hebrew. Nhưng cái điều tài tình của ông này đó là ông vẫn giữ được toàn bộ cái cấu trúc của tiếng Hebrew. So the new words are created in line with the ancient Hebrew. Cho nên những từ mới được tạo ra nhưng mà một cách tương ứng với lại những từ cổ trong tiếng Hebrew. It means that if you speak modern Hebrew, you can still read the Bible in original and understand. Điều đó có nghĩa là nếu như bây giờ mà bạn nói tiếng Hebrew thì bạn vẫn có thể đọc được kinh thánh trong tiếng Hebrew cổ. This is a miracle in itself. No other language has seen anything like that. Bản thân ngay cái điều đó thôi cũng là một phép lạ. Không hề có một ngôn ngữ nào, không hề có cái hiện tượng đó trong bất kỳ một cái ngôn ngữ nào. And this is just one of the many miracles. Và đây chỉ là một trong rất nhiều phép lạ đã xảy ra với người Israel trong giai đoạn này. Theodor Herzl, a Jewish writer and journalist, Một người nữa, Theodor Herzl. Vâng, ông là một nhà văn. came with the idea of creating a Jewish state in 1897. Và cũng là một nhà hoạt động chính trị. Và ông có ý tưởng về việc tái tạo lại đất nước hay là quốc gia Israel vào năm 1867. And 50 years later, the state really was established. Và khoảng 50 năm sau thì chúng ta biết rằng quốc gia Israel đã được thành lập. No other nation in history has ever seen this. Không có bất kỳ một cái đất nước nào, một quốc gia nào chứng kiến cái điều tương tự. The Jews were exiled, scattered all around the world for almost 2,000 years. Vì chúng ta biết rằng người Do Thái đúng không ạ, đã bị đẩy đi làm phu tù, bị tản lạc khắp nơi trên thế giới trong gần 2.000 năm. And here they established, restored the state in the historic land and spoke again the same Hebrew language. Vậy mà bây giờ họ lại được phục hồi, được lập lại cái quốc gia của mình trên cùng cái vùng đất ngày xưa và được nói cái ngôn ngữ như là ngôn ngữ cổ xưa. So this alone is unprecedented. Cho nên ngay cái điều này thôi là cái điều chưa từng có tiền lệ. And in the modern history of Israel, we can see many biblical prophecies being fulfilled. Và trong lịch sử hiện đại của Israel, chúng ta có thể nhìn thấy rất nhiều những lời tiên tri đang được ứng nghiệm. For instance, Jeremiah 31:10. Chẳng hạn trong Jeremy chương 31 câu 10.
Hear the word of the Lord, O nations, and declare it in the coastlands far away. Hỡi các nước, He who scattered Israel will gather him and will keep him as a shepherd keeps his flock. hỡi các nước, hãy nghe lời Đức Giê-hô-va, hãy reo lời ấy ra trong các cù lao xa. Khá nói rằng đấng đã làm tan lạc Israel sẽ thâu nhóm nó lại, sẽ giữ nó như kẻ chăn giữ bầy chiên mình. Who scattered Israel? God. He is the same who will also gather them. Đó, cho nên chúng ta thấy rằng ai đã làm tan lạc Israel? Đức Chúa Trời. Đấng đó cũng sẽ làm gì? Cũng sẽ nhóm nó lại. Isaiah 11:11. Rồi Ê-sai chương 11 câu 11. It shall come to pass in that day that the Lord shall set his hand again the second time to recover the remnant of his people who are left from Assyria, Egypt, Patros, Cush, from Elam and Shinar, from Hamath and the islands of the sea. Trong đó nói rằng trong ngày đó Chúa còn đặt tay một lần nữa đặng chuộc dân sót của Ngài, tức là kẻ sót lại bởi Assyri, Egypto, Patro, Cút, Elam, Sinea, Hamath cùng các cù lao biển. For the second time, for the first time, God brought the captives back from Babylon. Đây là lần thứ hai. Lần đầu tiên chúng ta biết rằng Đức Trời đã đưa dân của Ngài bị làm phu tù tại Babylon quay trở lại xứ sở của họ. That was the end of the first exile. Đó là cái giai đoạn kết thúc của thời kỳ phu tù lần đầu tiên. But here the prophet speaks about a second time of ingathering, this time from all around the world. Nhưng ở đây tiên tri nói về sự nhóm lại lần thứ hai, mà lần này không phải chỉ từ Babylon mà từ khắp các dân trên thế giới. This is exactly what is happening. Ở đây có cái từ một lần nữa, đúng không? Và đây chính là điều đang xảy ra. Isaiah 43 verse 5 and 6. Rồi Ê-sai chương 43 câu 5 câu 6. I will bring your descendants from the east and gather you from the west. I will say to the north, give them up, and to the south, do not keep them back. Bring my sons from afar and my daughters from the ends of the earth. Đừng sợ, vì ta sẽ khiến dòng dõi ngươi đến từ phương đông và nhóm họp ngươi từ phương tây. Ta sẽ bảo phương bắc rằng hãy buông ra, và bảo phương nam rằng chớ cầm lại làm chi. Hãy đem các con trai ta về từ nơi xa, đem các con gái ta về từ nơi đầu cùng đất. Today in Israel, Jews live who came from maybe 100 nations. Ngày nay ở tại Israel đang có những người Do Thái sinh sống, là những người mà trở về có lẽ từ khoảng 100 quốc gia khác nhau. There are Jews from the West, from Europe and the United States. Có những người Israel trở về từ phương Tây, trở về từ châu Âu, trở về từ Mỹ. There are Jews from the East, Jews whose native tongue is Arabic. Có những người Israel trở về từ phương Đông, những người mà tiếng mẹ đẻ của họ là tiếng Ả Rập. Jews from Iraq, Syria, Iran, and many other Arab nations. Có cả những người Israel trở về từ Iraq, từ Syria, từ nhiều quốc gia Ả Rập khác. There are Jews who came from the north. Có những người Israel trở về từ phương Bắc. And it is the former Soviet Union that lies to the north of Israel. Tức là Liên Xô cũ, tại vì Liên Xô cũ là nằm ở phía bắc của Israel. And indeed we can see that the Lord commanded the north give them up. Và thực tế chúng ta có thể thấy rằng Đức Trời đã ra lệnh cho phương Bắc là phải nhả dân Israel ra. For many years there was a campaign in the West to force the Soviet leadership to let the Jews go. Trong rất nhiều năm đã có những cái chiến dịch của các quốc gia phương Tây để gây áp lực trên người Nga, để người Nga buông tha người Israel, cho người Israel trở về. And then there came a time when God commanded and the whole empire crumbled. Và có lúc khi mà Đức Chúa Trời đúng là ra lệnh, đúng không? Và chúng ta biết rằng cả cái đế quốc đó đã bị sụp đổ. When I was growing up in Czechoslovakia, I often saw transparents saying with the Soviet Union forever and ever. Thôi mà tôi còn nhỏ và tôi nhìn thấy, tôi đang sống lúc bây giờ là sống ở Tiệp Khắc, mà tôi nhìn thấy có những cái biểu ngữ trong đó có nói rằng là Liên Xô gọi là trường tồn bất diệt. I think you can relate to that. Tôi nghĩ rằng các bạn nghe cái đó các bạn cũng quen. In fact, it's interesting. It was a religious statement. It spoke about eternity. Thực ra thì đấy là một cái ngôn ngữ mang tính chất tôn giáo, đúng không ạ? Tại vì ở đó có nói đến đời vĩnh cửu. But it was only until God decided to command to give the Jews up.
Nhưng mà thực ra thì nó chỉ vĩnh cửu cho đến khi mà Đức Trời ra lệnh cho họ là phải buông dân của Ngài ra. And even such a strong empire could not resist the will Và of thậm God. chí là một cái đất nước rất là hùng mạnh như vậy, một cái đế quốc rất hùng mạnh như vậy cũng không thể chống cự lại được Đức Chúa Trời. And also to the south, there is a country called Ethiopia. Rồi về phương Nam cũng như vậy, đó là những cái đất nước chẳng hạn như là Ethiopia. And in fact, we are currently praying, do not keep them back. Và thậm chí ngay bây giờ chúng ta đang cầu nguyện để họ không được giữ dân của Ngài lại. In Ethiopia, there is an ancient Jewish community which dates back to the King Solomon. Bởi vì ở tại Ethiopia có một cái cộng đồng người dân Israel cổ mà nguồn gốc của họ có lẽ tính từ cái thời của vua Salomon lận. And when Israel was established, most of the Jews were brought to Israel in two major airlifts. Vâng, và khi mà dân Israel được phục quốc thì phần đa số của họ là đến từ Airlifts, like many airplanes brought them like 10,000 Jews within a few days. Từ hai cái hãng hàng không chính, đúng không ạ? Và thậm chí là chỉ trong vài ngày mà có thể đưa cả chục ngàn người Israel hồi hương. And there are still about 6,000 Jews left in Ethiopia. Và hiện tại bây giờ vẫn có khoảng 6.000 người Israel bị bỏ lại tại Ethiopia. Mostly there are members of families. Part of the family is already in Israel and part is stuck in Ethiopia. Đa số những người như vậy trong hoàn cảnh là một phần gia đình của họ thì đã ở Israel rồi, một phần thì vẫn còn đang kẹt lại tại Ethiopia. And for some reasons it is a hot political issue in Israel. Và không hiểu vì một cái lý do nào đó nhưng mà có một cái vấn đề chính trị ở tại Israel. Some of the Jews don't want them to come, other Jews want them to come, so they are fighting Cho nên politically. có một số những người Do Thái thì muốn những người Do Thái ở tại Ethiopia được quay trở lại. Một số người Do Thái thì lại phản đối chuyện đó. Cho nên là trong nội bộ của người Do Thái cũng đang có sự tranh cãi về vấn đề này. And recently the government decided that they would bring 1,000 of Jews from Ethiopia every year. Và gần đây thì chính Israel đã quyết định là họ sẽ đưa hàng ngàn những người Israel ở tại Ethiopia quay trở lại mỗi một năm. So it is really a fighting and we are praying, do not keep them back. We want Đây them thực sự to là come. một trận chiến và chúng ta cầu nguyện để cho họ không kìm giữ người Do Thái ở tại Ethiopia nữa. By the way, the Christian Embassy has been helping to bring the Jews from different nations and recently from Ethiopia. Vâng, tiện thể tôi cũng cung cấp thêm thông tin, đó là cái tổ chức của chúng tôi, tức là Đại sứ quán Cơ đốc nhân quốc tế tại Jerusalem, cũng giúp đỡ cho cái việc hồi hương của người Israel và gần đây có giúp đỡ cho những người Israel ở tại Ethiopia hồi hương. We committed to pay for these 1,000 Ethiopian Jews this year. Chúng tôi cam kết trả tiền cho hàng ngàn những người Israel trong năm nay được hồi hương. Which is a cost of $1 million. Và cái giá trị của cái cam kết đó là khoảng $1 triệu. And over the years, we helped pay for 142,000 Jews to come to Israel. Và trong nhiều năm qua chúng tôi đã trả được cho 142,000. 142.000 người Israel hồi hương. Just our organization. There are Chỉ many tổ chức của others. chúng tôi đó. Và tôi hiểu rằng là có rất nhiều tổ chức khác làm công việc này. Nhưng mà tổ chức của chúng tôi là tài trợ cho được 142.000 người Israel hồi hương. And actually, even in this, in the help by Christians, we can see prophecies being fulfilled. Và như vậy ngay trong việc này, bởi sự giúp đỡ của các cơ đốc nhân, chúng ta có thể nhìn thấy những lời tiên tri được ứng nghiệm. We find it, for instance, in Isaiah 60. Chẳng hạn chúng ta tìm thấy ở trong Esai chương 60. Verses 8 to 10. The sons of foreigners shall build up your walls, and the kings shall minister to you. Câu 8 đến câu 10. Esai chương 60 câu 8 đến câu 10. And Verse, or from 8. Okay. The coastlands shall wait for me, the ships of Tarshish will come first to bring your sons from afar, and so on. So there Chẳng are hạn trong some, câu 9 nói nha. Các tàu bè của Tareshi trước nhất đem con trai ngươi từ xứ xa về cùng với bạc vàng của họ. there's another verse, I don't remember now, that it says that the foreigners will bring your sons and daughters in their arms. Có câu kinh thánh khác nữa tôi không biết địa chỉ chính xác bây giờ, nhưng trong đó có nói rằng là dân nước ngoài sẽ bồng bám con trai con gái các ngươi cho chúng được hồi hương. So this regathering of the Jewish people is something quite unique.
Cho nên chúng ta thấy rằng cái sự tập hợp lại của dân Israel như chúng ta thấy đây là một cái điều cũng rất là độc đáo. They speak all kinds of languages. Họ nói đủ những thứ ngôn ngữ khác nhau. Just from Russia, there is more than 1 million Russian-speaking Jews now in Israel. Chỉ từ Nga thôi chẳng hạn cũng đã có hơn 1 triệu người Do Thái nói tiếng Nga, nhưng bây giờ đang ở Israel. They created their own community. Họ tạo thành một cái cộng đồng riêng của họ, tức là cộng đồng Do Thái Nga. There are Ethiopian communities. Rồi có cộng đồng Do Thái Ethiopia. There is even a lost tribe. They call themselves Bnei of Menashe, sons of Manasseh. Rồi có những chi phái và họ gọi họ là con trai của Manasseh. This is a tribe that was found in the mountains of northeast India. Đây là một cái chi phái được tìm thấy ở những cái vùng núi ở đông bắc Ấn Độ. And they still kept for more than 2,500 years some Jewish customs. Và thậm chí là trải qua hơn 1.000 năm như vậy, họ vẫn gìn giữ một số những cái phong tục Do Thái. So they investigated it and found that they can also be eligible to come to Israel. Và như vậy người ta đã điều tra, đã tìm hiểu và họ quyết định rằng là nhóm người này cũng được phép để quay trở lại Israel hồi hương. It means that the whole diaspora is coming back. Điều đó có nghĩa là nguyên cả một sắc dân ở cái vùng Đông Bắc Ấn Độ bây giờ quay về Israel. You know, when the Jews came back from Babylon, first regathering, Bạn thấy rằng là khi mà người Do Thái từ Babylon quay trở lại trong cái lần hồi hương thứ nhất, we know that not all of the Jews returned. thì chúng ta biết rằng không phải tất cả mọi người Do Thái đều đã hồi hương. And there was a Jewish community in Babylonia for many centuries. Và có những cộng đồng người Do Thái ở tại Babylon trải qua nhiều thế kỷ. When the Talmud was written, the Jewish oral law in the 2nd century AD, Khi kinh Talmud được viết ra vào khoảng thế kỷ thứ 2 sau công nguyên. there are two versions of the Talmud, and the bigger one is from the Babylonian Talmud. Và có 2 phiên bản của kinh Talmud, và cái phiên bản lớn hơn được gọi là Talmud Babylon, xứ Babylon. Because it was written by Jews who lived in Babylon. Bởi vì nó được viết bởi những người Do Thái nhưng mà sống tại Babylon. So many Jews already, before the second temple was destroyed, many Jews lived abroad. Như vậy chúng ta thấy rằng là trước khi cái đền thờ thứ 2 bị phá hủy thì đã rất nhiều người Do Thái sống ở nước ngoài. For instance, in Acts chapter 2, when the Holy Spirit fell on the disciples in Jerusalem, Chẳng hạn trong công vụ chương 2 khi Đức Thánh Linh giáng xuống trên các môn đồ tại Jerusalem. this happened during the major biblical feast of Shavuot or Pentecost. Tức là cái điều đã diễn ra vào cái ngày lễ lớn của trong theo kinh thánh đó. And Là ngày lễ we can read how the Jews came to Jerusalem from many different và nations. chúng ta thấy rằng người Israel đã quay trở về Jerusalem từ rất nhiều đất nước trên thế giới. So already then there was a Jewish diaspora all around the world. Và như vậy chúng ta thấy rằng ngay từ lúc đó chúng ta đã thấy bằng chứng của việc là dân Israel bị tản lạc khắp thế giới rồi. But today the Jews are coming back from all the countries. Nhưng ngày nay người Israel đang quay trở lại từ rất nhiều đất nước khác nhau. When the state of Israel was established 70 years ago, there was about 400,000 Jews in the land. Và khi quốc gia Israel được bắt đầu thành lập cách khoảng hơn 70 năm đó, thì có những người Israel từ tất cả từ rất nhiều những đất nước khác nhau của người. Today it's more than 6 million. Ngày nay thì có khoảng hơn 6 triệu người Israel đang sống tại Israel. And already the largest group of Jews living in any country is in Israel. Và đây đã là nhóm người Israel sống lớn nhất rồi ở so với bất kỳ một đất nước nào khác. Tức là cái cộng đồng Israel sống đông nhất bây giờ là tại Israel chứ không phải sống tại bất kỳ đất nước nào khác. And they keep coming to the tune of several dozens of thousands every year. Và người Israel vẫn đang tiếp tục quay trở về hồi hương, hàng chục ngàn người quay trở về hồi hương hàng năm. So that's quite a remarkable phenomenon. Và đây thực sự là một hiện tượng đáng kinh ngạc. Jeremiah 16 verses 14 and 15 describes it very accurately. Và như ở Jeremy chương 16 câu 14 câu 15 có mô tả nó một cách rất là rõ ràng. Behold, the days are coming, says the Lord, that it shall no more be said, the Lord lives who brought up the children of Israel from the land of Egypt, but the Lord lives who brought up the children of Israel from the land of the Lord and from all the lands where he had driven them. For I will bring them back into their land which I gave to their fathers. Jeremy chương 16 câu 14 câu 15. Vậy nên Đức Giê-hô-va phán này ngày đến,
là khi người ta sẽ chẳng nói rằng thật Đức Giê-hô-va hằng sống, là đấng đã đem con gái Israel lên khỏi xứ Đức Tô, nhưng nói rằng thật như Đức Giê-hô-va hằng sống, là đấng đã đem con gái Israel lên từ phương Bắc và từ các nước mà họ đã bị đuổi đến, ta lại dẫn chúng nó về trong đất mà ta đã ban cho tổ phụ chúng nó. The Exodus from Egypt is a defining, constituting event in the Jewish history. Cái việc ra khỏi xứ Ai Cập cũng mang tính chất định hình để tạo nên đất nước Israel. They tell the story every year during Passover. Vào dịp lễ vượt qua mỗi một năm thì người Do Thái lại kể lại câu chuyện. So every Jewish child knows about the Exodus from Egypt. Kể lại câu chuyện đó, cho nên là mỗi một đứa bé người Israel đều biết cái việc họ đã được ra khỏi xứ Ai Cập như thế nào. And now Jeremiah says there will come a time when a new Exodus will take place, which will overshadow that which happened. Nhưng mà sư Linh nói tin chi rằng sẽ đến lúc khi mà có một cuộc xuất hành mới sẽ được nói tới, và cuộc xuất hành mới này thậm chí còn lấn át cả cái cuộc xuất hành cũ. And when the Jews read this verse from Jeremiah, Và khi những người Do Thái đọc cái câu kinh thánh trong sách Sê-ri-mi này, and when they live in Israel especially, they see it all around them. và khi họ sống ở Israel nữa thì họ thực ra là họ nhìn thấy cái điều này xung quanh họ. They see that it is coming to pass. Họ thấy rằng là điều này đã được ứng nghiệm. So this is the second Exodus. Cho nên có thể nói đây là cuộc xuất hành thứ hai. And the Bible also says that there will be no more Exodus. Và kinh thánh cho chúng ta biết rằng họ sẽ không có thêm một cuộc xuất hành nào nữa. Amos 9, 14 and 15. Vì như Amos chương 9 câu 14 câu 15, I will bring back the captives of my people Israel. trong đó có nói rằng ta sẽ đưa dân phu tù của ta trở về Israel. They shall build the waste cities and inhabit them. They shall plant vineyards and drink wine from them. They shall also make gardens and eat fruit from them. I will plant them in the land, and no longer shall they be pulled up from the land I have given. Ta sẽ đem phu tù của dân Israel ta trở về, chúng nó sẽ lập lại các thành bị phá và ở đó. Chúng nó sẽ trồng vườn nho và uống rượu nó, sẽ cày cấy vườn mình và ăn trái nó. Ta sẽ lại trồng chúng nó trên đất chúng nó, và chúng nó sẽ không hề bị nhổ khỏi đất mà ta đã ban cho. Đức Giê-hô-va là Đức Trời của ngươi phán như vậy. When you come to Israel today, you can see in your own eyes. Cho nên nếu như bạn đến Israel ngày nay, bạn có thể chính mắt mình tận mắt chứng kiến. They have come back. Họ đã trở lại. They have built waste cities again. Họ đã một lần nữa lại xây lại những thành lớn. Today you can go to the city of Shiloh. Ngày nay bạn có thể đến thành Silo. That is a place where the tabernacle was first put for 369 years. It was during the time of Samuel. Là cái nơi mà cái hòn bảo chứng đã được đặt tại đó trong khoảng hơn 300 năm, thời kỳ mà quan xét Samuel đó. And you can see the terrace, which corresponds exactly to the dimensions of the tabernacle. This is the place where it stood. Và bạn có thể nhìn thấy những cái bậc thang mô tả lại rất là chính xác, cái giống như là cái đền tạm được đặt tại đó vào lúc bấy giờ, như được kinh thánh có nói. And this place was not inhabited for hundreds of years. Và cái nơi đó hàng trăm năm đã không có người sinh sống. Now there is again a Jewish city. Nhưng bây giờ một lần nữa nó lại trở thành một thành phố của người Israel. They cultivate the land. Rồi người Israel bây giờ cũng đang nuôi trồng các loại. They really made gardens and vineyards, and they use its fruits. Đã làm công tác nông nghiệp ở tại đó, chăm bón cho đất đai, rồi trồng những vườn. The land which was once desert and wasted is again a blooming garden. Cái vùng đất đã từng một thời là sa mạc, là một thời khô cằn, bây giờ một lần nữa lại trổ hoa. And now we come to an interesting point. God says, I will never pull them again from the land. Và bây giờ chúng ta thấy đến một cái ý rất là thú vị này. Ở đây Chúa đã cũng nói rằng là chúng nó sẽ không hề bị nhổ khỏi đất mà ta đã ban cho. And this has an implication. Và cái này hẳn phải có một cái hàm ý. Because why were the Jews exiled from the land twice? Vì sao dân Israel lại bị bắt đi làm phu tù khỏi xứ sở của họ 2 lần? Because of their sins. Vì cớ tội lỗi của họ. It is a punishment. Đó là một sự hình phạt. God says that when they will not obey, He will
put certain punishments onto the Jewish people. Đức Trời có nói rằng khi họ không vâng lời, Đức Trời sẽ có những hình phạt nhất định trên dân Do Thái. And the ultimate punishment, the highest punishment was, I will drive you out of your land. Cái hình phạt và cái hình phạt mức độ cao nhất, nặng nhất đó chính là ta sẽ trục xuất các ngươi ra khỏi xứ sở của các ngươi. And now is the time when we say to the Jewish people, you have paid, you have received double for your sins, but now the time of punishment is over. Và bây giờ là lúc để chúng ta nói với Israel rằng các anh đã nhận được gấp đôi hình phạt vì cớ tội lỗi của các anh, nhưng bây giờ là đến lúc mà các anh được trở về. This gathering of the Jewish people is a sign of God's favor. Và cái việc được dân Israel được tập hợp lại như vậy có thể nói đó là dấu hiệu của kỳ làm ơn của Chúa. But they are not yet believing. They are still in their unredeemed state. Tuy nhiên họ bây giờ vẫn chưa tin Chúa Giêsu, họ vẫn đang ở trong trạng thái chưa được chuộc theo cái nghĩa là được chuộc của Chúa Giêsu đó. And God said about the land that the land cannot suffer disobedient people, rebellious people. Và Đức Trời trước đó đã phán với cái vùng đất này, đó là đất đó không thể chịu nổi những cái con người nổi loạn, những con người tội lỗi đó. The land spat the Jews out twice because of their sins. Cho nên đất đó đã mở dân Israel ra khỏi cái xứ sở ấy hai lần vì cớ tội lỗi của họ. So if God says, I will never drive you out of your land again. Nhưng nếu như ở đây Đức Trời nói rằng ta sẽ không bao giờ nhổ chúng khỏi đất của chúng nữa. There is no other solution than a spiritual revival of the Jewish people. Không có thì chúng ta thấy rằng là không có bất kỳ một cái giải pháp nào khác ngoại trừ cái giải pháp duy nhất, đó là có cái sự thay đổi trong tình trạng thuộc linh của người Israel. This is exactly what many prophets foretold. Đây chính là điều mà nhiều tiên tri đã nói trước. And if the prophecies about the regathering of the Jews are coming to fulfillment, yeah. We can make a break anytime. Yeah. Nếu nói xong cái việc này chúng ta sẽ nghỉ lại. Yeah. Okay. So if God already fulfilled so many prophecies, và nếu như Đức Trời đã làm ứng nghiệm rất nhiều lời tiên tri như vậy, we can be certain that He will also fulfill the other part. Chúng ta có thể chắc chắn rằng Ngài sẽ làm ứng nghiệm những cái lời tiên tri khác nữa. For instance, Ezekiel 36. Chẳng hạn như lời tiên tri trong Ê-sa chương 36 câu 24 câu 28. Where God says from verse 24, I will take you from among the nations, gather you out of your countries, and bring you into your own land. Chúa nói rằng là ta sẽ đưa các ngươi, thông các ngươi ra khỏi giữa các dân, ta sẽ nhóm các ngươi lại từ quả nước. Then I will sprinkle clean water on you, and you shall be clean. Và đem về trong đất riêng của các ngươi. Lúc bấy giờ ta sẽ dưới nước trong trên các ngươi. I will cleanse you from all your filthiness and from all your idols. Và các ngươi sẽ trở nên sạch. Ta sẽ làm sạch hết mọi sự ô uế và mọi thần tượng của các ngươi. I will give you a new heart and put a new spirit within you. Ta sẽ ban lòng mới cho các ngươi và đặt thần mới cho các ngươi. I will take the heart of stone out of your flesh and give you a heart of flesh. Ta sẽ cất lòng bằng đá khỏi thịt các ngươi và ban cho các ngươi lòng bằng thịt. I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes. Ta sẽ đặt thần ta trong các ngươi và khiến các ngươi noi theo luật lệ ta. And you will keep my judgments and do them. Thì các ngươi sẽ giữ mạng lệnh ta và làm theo. Then you shall dwell in the land that I gave to your fathers. Khi ấy các ngươi sẽ ở trong đất mà ta đã ban cho tổ phụ các ngươi. You shall be my people and I will be your God. Các ngươi sẽ làm dân ta, ta sẽ làm Đức Chúa Trời các ngươi. So this is the vision that we have in front of us. Và đó là cái khải tượng chúng ta đang có trước mắt chúng ta. And after the break, we can look at some other aspects of this process. Và sau giờ giải lao chúng ta sẽ xem xét một số cái khía cạnh của vấn đề này. Rồi. Chúng ta nghỉ giải lao với nhau.